Cả sân khấu bật khóc khi nghe bài hát Phùng Thiệu Phong hát tặng Triệu Lệ Dĩnh. Đêm hôm đó, khán phòng chật kín người, ánh sáng sân khấu rực rỡ, dàn nhạc hòa tấu cất lên những nốt nhạc du dương. Người ta tưởng rằng đây chỉ là một chương trình bình thường, nhưng không ai ngờ, khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong bước ra sân khấu và cất giọng hát đã khiến toàn bộ khán phòng lặng im rồi òa khóc. Đó không phải là một ca khúc ngẫu nhiên mà là bài hát anh đã chọn để dành riêng cho một người, Triệu Lệ Dĩnh. Cái cách anh đứng trên sân khấu, ánh mắt hướng thẳng về phía khán giả, nhưng trong từng giai điệu lại như chỉ dành cho một mình cô, đã biến giây phút ấy thành một kỷ niệm bất tử trong lòng hàng triệu con tim. Khi MC giới thiệu rằng sân khấu tiếp theo sẽ vô cùng đặc biệt bởi đó là món quà một người đàn ông muốn dành cho người phụ nữ quan trọng nhất trong đời, cả khán phòng xôn xao, người ta chờ đợi, bàn tán ai sẽ là người hát, ai là người phụ nữ ấy. Rồi khi Phùng Thiệu Phong xuất hiện, cả khán phòng như vỡ òa. Anh không mặc vest hào nhoáng, chỉ chọn một bộ đồ đen đơn giản, mái tóc vuốt nhẹ, ánh mắt trầm lắng. Hình ảnh ấy trái ngược hẳn với những vai diễn anh từng thủ vai trên màn ảnh, khiến ai cũng cảm thấy một Phùng Thiệu Phong rất thật, rất đời. Khi tiếng đàn piano vang lên, anh hít một hơi thật sâu, rồi cất giọng. Giọng hát không hoàn hảo như ca sĩ chuyên nghiệp, nhưng trong sự run rẩy ấy có một thứ khiến người nghe không thể cầm lòng, đó là tình cảm chân thật. Anh hát bằng cả trái tim, mỗi câu chữ, mỗi nốt nhạc như chứa đựng nỗi nhớ, niềm hối hận và tình yêu vẫn còn âm ỉ cháy trong lòng. Người ta nhìn thấy ánh mắt anh long lanh, như thể bất cứ lúc nào cũng có thể rơi lệ. Và rồi, những hàng ghế khán giả, từng gương mặt, từng đôi mắt bắt đầu đỏ hoe. Trong số khán giả ngày hôm ấy, có một người đặc biệt, Triệu Lệ Dĩnh. Cô ngồi ở hàng ghế phía dưới, giản dị nhưng nổi bật. Khi giai điệu vang lên, bàn tay cô khẽ siết chặt, ánh mắt nhìn thẳng lên sân khấu. Lúc Phùng Thiệu Phong hát đến đoạn cao trào, có người phát hiện đôi mắt cô đã ươn ướt. Cô không khóc thành tiếng, chỉ nhẹ nhàng lau đi những giọt lệ lăn dài trên má. Nhưng chính khoảnh khắc ấy, máy quay vô tình bắt được, truyền ra màn hình lớn, khiến cả khán phòng như thắt lại. Không ai ngờ một ngôi sao nổi tiếng, từng là người chồng trong mắt công chúng, lại có thể đứng trước hàng nghìn người mà hát bằng tất cả sự yếu đuối ấy. Những người hâm mộ, vốn quen với hình ảnh Phùng Thiệu Phong lịch lãm, nay nhìn thấy một người đàn ông run rẩy hát cho tình yêu của mình, đã không thể kiềm nén. Cả khán phòng rơi nước mắt, người ta khóc vì bài hát, nhưng cũng khóc vì câu chuyện tình yêu chưa trọn vẹn của hai người. Những fan lâu năm thì thầm, đây không phải chỉ là một tiết mục ca nhạc, đây là một lời tỏ tình, một sự thú nhận, một lời xin lỗi. Khi hát đến câu cuối, Phùng Thiệu Phong khẽ dừng lại, anh nén tiếng nấc, rồi bất ngờ gọi, Lệ Dĩnh, bài hát này là cho em. Khán phòng lặng im một giây, rồi tiếng vỗ tay vang lên như sấm dậy. Người ta không còn phân biệt đâu là sân khấu, đâu là đời thực nữa. Tất cả như vỡ òa trong cảm xúc. Máy quay lia tới gương mặt Triệu Lệ Dĩnh, đôi mắt đỏ hoe, nhưng nụ cười nhẹ thoáng qua, vừa buồn vừa ngọt ngào. Khi nốt nhạc cuối cùng vang lên, Phùng Thiệu Phong cúi đầu. Anh không nói thêm lời nào, chỉ đứng đó vài giây rồi quay đi. Nhưng hình ảnh ấy lại khiến cả sân khấu không thể bình tĩnh. Một số khán giả lao tới, muốn bắt tay, muốn ôm anh, muốn nói rằng họ hiểu, rằng họ cảm nhận được nỗi lòng của anh. Triệu Lệ Dĩnh ngồi yên, nhưng ánh mắt dõi theo anh, như thể có hàng ngàn điều muốn nói nhưng không thể cất thành lời. Sau buổi diễn, phóng viên vây quanh Phùng Thiệu Phong, anh mỉm cười gượng gạo, giọng nghẹn ngào, tôi không biết mình hát thế nào, tôi chỉ biết, đôi khi âm nhạc có thể nói thay những gì tôi không dám nói trực tiếp. Khi được hỏi tại sao lại chọn bài hát ấy, anh khẽ đáp, vì tôi muốn hát cho một người duy nhất, chỉ cần cô ấy nghe thấy là đủ. Ngay trong đêm hôm đó, các từ khóa liên quan lập tức leo thẳng top tìm kiếm. Phùng Thiệu Phong hát tặng Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh rơi lệ trên sân khấu, cả khán phòng bật khóc, người hâm mộ để lại hàng vạn bình luận, tôi chưa bao giờ thấy sân khấu nào chân thật như vậy. Nếu còn yêu, xin hãy quay về bên nhau. Hạnh phúc vốn dĩ đơn giản, chỉ cần họ chịu nắm tay lại. Đêm hôm ấy, khán phòng đã chứng kiến một trong những màn trình diễn xúc động nhất trong sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong. Nó không chỉ là một tiết mục văn nghệ mà còn là một lát cắt đầy cảm xúc trong câu chuyện tình yêu của hai con người nổi tiếng nhưng cũng đầy tổn thương. Có thể, bài hát ấy sẽ không giúp họ trở lại bên nhau ngay lập tức, nhưng chắc chắn, nó đã để lại một dấu mốc không thể phai mờ, một khoảnh khắc mà ai cũng nhớ. Cả sân khấu bật khóc, chỉ vì một bài hát của Phùng Thiệu Phong, hát cho Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi ánh đèn sân khấu tắt dần, phía sau hậu trường trở nên tĩnh lặng hơn bao giờ hết. Phùng Thiệu Phong bước ra, mồ hôi còn vương trên trán. Anh vừa căng thẳng, vừa nhẹ nhõm, nhưng ánh mắt vẫn liên tục nhìn quanh như đang chờ đợi một điều gì đó. Và rồi, trong giây phút anh quay lại, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện. Cô không còn ánh mắt cứng rắn thường thấy trước truyền thông, mà chỉ đơn giản là một người phụ nữ, trong bộ váy thanh lịch, đứng đó nhìn anh. Khoảnh khắc ấy, không ai nói gì, không gian như đông cứng lại, chỉ có ánh mắt hai người chạm nhau, chất chứa biết bao điều không nói thành lời. Cuối cùng,
Phùng Thiệu Phong lên tiếng, giọng khàn đặc, em có nghe hết bài hát không? Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, nước mắt cô vẫn chưa khô hẳn, câu trả lời ngắn gọn nhưng lại khiến trái tim anh chấn động. Sau vài phút im lặng, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng nói, anh không cần hát để chứng minh điều gì, chỉ cần anh thật sự hiểu bản thân mình muốn gì. Câu nói ấy như mũi kim xuyên thẳng vào trái tim Phùng Thiệu Phong. Anh nhìn cô, định nói điều gì đó, nhưng rồi lại nuốt xuống. Anh chỉ cười khẽ, nụ cười pha lẫn đắng cay và dịu dàng. Người ta nói, có những cuộc trò chuyện không cần quá nhiều lời, chỉ cần một ánh mắt, một câu nói, cũng đủ lay động cả tâm hồn. Không chỉ khán giả, mà cả đồng nghiệp, bạn bè trong giới cũng bàn tán xôn xao sau sự kiện. Một số người gọi điện ngay cho Triệu Lệ Dĩnh, hỏi cô có xúc động không, có định suy nghĩ lại không. Còn với Phùng Thiệu Phong, anh nhận được vô số tin nhắn. Có người chúc mừng vì anh dám đối diện với tình cảm thật sự, có người lại khuyên nhủ rằng đừng làm tổn thương cô ấy thêm lần nữa. Đặc biệt, một vài nghệ sĩ thân thiết còn công khai viết trên mạng xã hội, tôi đã khóc khi nghe Phùng Thiệu Phong hát. Một người đàn ông khi đứng trên sân khấu mà run rẩy như vậy, chắc chắn trong lòng anh ấy đã chất chứa quá nhiều tình cảm. Có những mối tình, dù tan vỡ, nhưng vẫn mãi là nơi trái tim muốn quay về. Suốt nhiều tuần sau đó, trên mạng xã hội ngập tràn những lời kêu gọi, hãy quay lại bên nhau đi, vì con trai, vì chính họ, vì tình yêu chưa phai. Cả đời này, khó tìm được ai hiểu và yêu nhau đến vậy. Một số fan thậm chí còn ghép lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh lau nước mắt và hình ảnh Phùng Thiệu Phong nghẹn ngào hát, tạo thành những đoạn clip lan truyền chóng mặt. Chỉ sau một đêm, hàng triệu người đã xem, bình luận, chia sẻ. Dù không lên tiếng công khai, nhưng những người thân thiết với Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ rằng hôm đó cô đã gần như không ngủ. Sau buổi diễn, cô trở về khách sạn, ngồi trước cửa sổ nhìn ra thành phố. Trong đầu cô vang vọng mãi những ca từ anh hát, từng ánh mắt, từng lời anh nói. Cô tự hỏi, liệu đây có phải là tín hiệu để mình suy nghĩ lại không? Liệu có nên cho anh ấy thêm một cơ hội không? Thế nhưng, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là người lý trí. Cô hiểu rằng tình yêu không chỉ cần cảm xúc, mà còn cần sự tin tưởng, sự bao dung và cả trách nhiệm. Cô không muốn đưa ra quyết định trong lúc xúc động. Điều khiến mọi người càng xúc động hơn, đó là hình ảnh con trai nhỏ của hai người. Dù còn bé, nhưng sau khi xem đoạn clip bố hát, cậu bé hồn nhiên hỏi mẹ, mẹ ơi, bố hát cho mẹ à? Câu hỏi ngây thơ ấy khiến Triệu Lệ Dĩnh khựng lại, cô chỉ khẽ ôm con vào lòng, không trả lời, nhưng trong tim, một dòng nước mắt vô hình lại chảy ra. Có lẽ, tình yêu giữa hai người không còn là chuyện riêng của họ nữa, nó còn liên quan đến một sinh mệnh bé nhỏ, đến hạnh phúc của một đứa trẻ. Về phần Phùng Thiệu Phong, sau đêm diễn, anh trở về nhà trong trạng thái bần thần. Anh bật đi bật lại đoạn video mình hát trên sân khấu, nhìn thấy đôi mắt rưng rưng của Triệu Lệ Dĩnh, lần đầu tiên sau nhiều năm, anh nghiêm túc tự hỏi, mình muốn gì? Liệu mình có dám làm tất cả để giữ cô ấy lại không? Và có vẻ như, câu trả lời đã rõ. Từ hôm ấy, anh quyết tâm thay đổi, không chỉ vì bản thân, mà còn vì gia đình, vì con trai và vì người phụ nữ anh vẫn còn yêu. Buổi diễn khép lại, nhưng dư âm còn mãi. Đó không chỉ là một bài hát, mà là một bản tình ca dang dở được viết tiếp bằng nước mắt, bằng hy vọng, bằng lời kêu gọi từ hàng triệu trái tim. Có thể, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn cần thời gian để hàn gắn. Có thể, họ chưa thể ngay lập tức quay lại bên nhau. Nhưng đêm hôm ấy đã chứng minh một điều, tình yêu vẫn còn, và khi tình yêu còn tồn tại, luôn có hy vọng.